một core memory mới được unlock rồi. Cheers again. Trời sắp lặn thật rồi. Xin chào. Nghe tự dưng hồi hộp ngang. Mình lại đi solo trip đây. Mặc dù đã solo trip được vài lần rồi nhưng mà lần này mình cảm thấy bị hồi hộp một cách lạ thường ý, mình không biết tại sao nữa. Nhưng mà mình vẫn có niềm tin là mọi thứ sẽ ổn thôi. Và mình kiểu rất là háo hức, không biết chuyện sẽ xảy ra ở chuyến đi này. Ý là không biết điều gì đang chờ đón mình ý, chứ không phải là những điều xấu. No. Nên là chúng mình lại đi cùng nhau nha. Em kiểu mình bị vui, mình vui cực. Nếu mà ở đây không có người chắc là mình đang nhưng mà mình phải kiềm chế lại tại vì đông người ở đây quá. Mình đang ở sân bay Schiphol, Hà Lan. Thật ra thì mình đã sang Hà Lan được mấy hôm rồi, nhưng mà hôm nay thì mình mới chính thức là quay vlog. Tại vì là mấy hôm vừa rồi thì mình cũng chỉ cố gắng để tận hưởng cuộc sống kiểu một cách yên bình nhất có thể. Và mình cũng không muốn là quay chụp gì, không muốn là cứ phải lo là căn góc này căn góc kia ấy. Và phải đợi đến chuyến đi này thì mình mới tiếp tục là quay vlog cho mọi người xem. Vẫn là những chuyến solo trip mà không thể nào ngờ tới. Thực ra cái chuyến này của mình cũng như ba chuyến khác là mình chưa hề lên plan từ trước. Tại vì đợt này mình sang châu Âu thì mình cũng muốn là mình đi du lịch ở đâu đấy, nhưng mà mình không biết là mình đi đâu ấy. Xong rồi tự dưng trong đầu mình lại nghĩ tới Florence. Tại vì thật ra là Florence cũng là một nơi mà mình đã rất muốn đến từ lâu rồi. Nên là lần này mình sẽ đến Florence. Em vé máy bay siêu tiện ấy. Đây nó ở trong cái mục ví của vé máy bay ấy, của điện thoại ấy. Đi qua cái cổng thì mình chỉ cần quét cái mã này thôi. Lần này mình đặt chuyến bay thì cũng khá là muộn. Bay lúc 5 giờ và đến Florence là 7 giờ tối. Nhưng mà mình thấy là cũng không sao. Tại vì dạo này ở châu Âu rất là ngày rất là dài, kiểu 9 giờ, 9 rưỡi, 10 giờ nó mới hoàng hôn cơ. Cho nên là lúc mà mình đến Florence thì nó vẫn là lúc trời đẹp. Và mình đã tính cả rồi, khi mà mình nhận phòng thì chả hiểu sao mình tính toàn cái gì ấy. Mình tính là khi mà mình nhận phòng thì sẽ là đúng lúc hoàng hôn và mình sẽ quay được cái room tour trong lúc hoàng hôn. Xong rồi nó sẽ rất đẹp đấy. Đấy là cái duy nhất mà mình tính. Còn lại thì mình chưa có một cái plan gì hết về chuyến đi này. Nên là chắc là mình cũng như mọi người cũng chưa biết là có chuyện gì sẽ xảy ra. Nên mọi người hãy đi cùng mình nha. Thật ra là có một lý do rất là to thôi thúc mình đến Florence. Đó là tức là khi nào mà mình muốn đi đâu đấy thì mình sẽ, việc đầu tiên mình làm là tìm chỗ ở nơi đấy. Nếu mà mình cảm thấy cái chỗ ở đấy nó khiến cho mình muốn đến ở đấy và nó có một cái gì đấy thôi thúc mình đến đấy thì mình sẽ đi đến đất nước đấy. Và ở Florence thì mình đã tìm được một chỗ. Trời ơi, mình cho mọi người xem ảnh. Đây, mọi người nhìn đi. Lướt sang. Kiểu nó là một căn nhà ở trên tầng thượng và nhìn ra trước mặt là cái tòa Duomo. Duomo là một cái tòa kiểu như biểu tượng của Florence ấy. Mình đã suy nghĩ thực ra suy nghĩ có 2 ngày thôi. Đấy, nhưng mà đến cái ngày thứ 2 mà mình thấy là đúng cái đợt mà mình sang thì lại chỉ trống đúng cái 3 cái hôm đấy, 2 đêm 3 ngày đấy ở cái nhà này là trống. Và nó như kiểu là một tín hiệu vũ trụ là khiến mình phải đến đây đi ý. Nên là mình sẽ không thể nào mà để tuột mất cơ hội này được. Mình không biết là ở ngoài nó sẽ có được như thế này không, nhưng mà chắc là không đến mức scam đâu nhỉ. Mọi người hãy xem thêm mấy phút nữa để xem nó có như trong ảnh không nhá. Hy vọng là có.
Però anche sì, no, giovedì mattina se ti va bene, guarda, mi farei. Chết rồi, vẫn chưa vào hồn. Trời ơi, hỗn loạn quá. Lúc nãy ông taxi định scam mình là thu 44 ô, mà trong khi ở trong cái bảng nó chỉ là 28 ô thôi. May mà mình đã bảo là it said 28 on the side. Ah, the fish price là, già, yes, my moment, baggage 33, ok? Ok. 33, not 28. E baggage? Luggage. Aspetta un attimino. Oh, io che palle, ragazzi. 29 e 20 sono, vieni. Forza. Oh, okay. Yeah, you got it. Yes. Thank you. Yêu, người yêu ơi. Đây là chỗ nhà mình, Studio Florence with a view. Ở chung tòa với cả Prada luôn ạ. Khỏi vãi. Thực sự bây giờ mình cần phải vào phòng mà mình fresh up. Mình kiểu hoàn hồn đã. Tại vì bây giờ mình mới đến và mình chưa thực sự là đang ở đây ấy. Đừng nên ngắm mãi, mình phải đi về để check in nhà đã. Đâu rồi? Sorry, nice to meet you, Lavinia. Nice to meet you. So I just explain you about the apartment. Yeah. Maybe a tour of travel here. The same, you have bench here. Yeah. Okay. How was your travel? It was fine. Just only 2 hours from the Netherlands here. Ah, okay, okay. Is your first time in Florence? Yeah, my first time. Oh, okay, okay. Do you want me to take that? Oh, it's okay. Okay. It's here your apartment, so you have Oh all my the time to God. film it. So pretty. Wow. Oh my God. It's so pretty. Yeah. I got goosebumps. That's your table. Okay, just Okay? that. Yeah. Yeah. Bye bye. Enjoy. Bye, thank you so much. Oh my God, I wanna scream. Ê, mọi người ơi, muốn hét lên. Không biết mọi người có thấy tay mình đang run không, nhưng thực sự mình đang rất là run. Đẹp quá trời ơi. Thêm một core memory mới được unlock rồi. Đây chính là căn nhà của mình. Và đi vào trong này mọi người sẽ thấy là nó siêu bé. Nó chỉ tí hon này thôi. Bên trên là có giường này. Bên dưới là khu bếp nhỏ xinh để xem có gì nhé. Mình bật điện lên đã.
Được cái là có một chiếc gương siêu rộng. Oh, cửa sổ nhìn ra ngoài. Oh my god. Ê, xinh quá. Trời ơi là trời. Ok ok, tôi rất thích ạ. Treo túi của mình lên. Bếp nè, xem bếp có gì nhá. Bếp cũng rất nhiều đồ cơ bản. Tức là mình có thể sống ở đây luôn được, có thể nấu ăn luôn được. Tủ lạnh luôn, nhưng mà trông như một cái tủ rất xinh. Bên này là đấy. Và trong này, đây đóng lại để mở ra lại nha. Trong này là nhà vệ sinh. Bật cái điện lên xem nào. Nhà tắm rất là cơ bản, bé xíu. Ui bé cục như này. Ý, bé xíu. Nhà tí hon dành cho người tí hon. Ở đây sẽ có một cái bàn để mình ngồi làm việc tạch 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 tạch. Và trên đây là giường. Trèo lên cho mọi người xem nhé. Trèo lên cũng là vấn đề nhá. Ồ, giường. Và tôi đang trèo giường. So happy. Ê, thích quá, trời ơi. Mặt trời sắp lặn thật rồi. Không thể thiếu chuyên mục bật điều hòa. Có Netflix. Yes. Okay. Cho mọi người không biết thì đây là vali mình mượn của em Trang để đi. Tại vì vali vàng của mình đã lấm trận rồi. Ý là đã từ trận rồi. Sạc điện thoại là việc quan trọng nhất cần làm. Lên đường đi khám phá ẩm thực. Khát cha. Đi thôi. Ồ, mình chợt nhận ra là thang máy không đi được xuống dưới, chỉ đi được lên trên thôi. Fine, đi bộ vậy. Tại sao cũng chỉ có 5 tầng thôi mà. Thật ra lúc này cũng đã tầm 8 rưỡi rồi nên là mình cũng không đi đâu xa mà chỉ loanh quanh cái khu gần nhà mình. Xong rồi mình thấy hàng nào đông khách thì mình xông vào ăn cùng mọi người thôi. Bữa đầu tiên ở Ý và cũng phải 2 năm rồi mình chưa đi Ý lại, nên là mình bị quên mất là ở đây người ta còn tính phí chỗ ngồi mọi người ạ, tầm 2-3 ô gì đấy. Nhưng mà chưa hết, mình còn mất thêm tiền. Tại vì là mình có gọi đồ uống là Aperol Spritz rồi. Thế mà lúc người ta hỏi là có uống nước lọc không, mình vẫn chả hiểu sao mình vẫn gật đầu ok uống nước lọc. Tại vì ở Hà Lan thì thường nước lọc sẽ là tap water và nó ở vói và nó miễn phí ấy. Nên là mình cứ nghĩ ở đây cũng miễn phí. Ai mà ngờ nó tận 4 ơ. Thế là cuối cùng thành ra mình có rất là nhiều nước ở trước mặt và mình cứ phải cố uống ấy cho đỡ tiếc tiền. Ôi, nhìn thấy tiramisu rồi. Liệu tôi còn rơi vào bẫy tiramisu, bẫy tiêu dùng tiramisu ở không đây? Nhìn kia, nó đang ở trước mặt mình ý, nó kiểu đang vẫy gọi. Ăn tôi đi, ăn tôi đi. Chả hiểu sao tự dưng mình thấy buồn. Phải đi ăn xong rồi sau đấy mình còn đi siêu thị để mua một ít đồ nữa. Tại vì mình quên bàn chải đánh răng. Xong rồi cái đường đi siêu thị nó sẽ kiểu đi quanh cái Duomo. Xong rồi kiểu đi đến ngóc ngách nào mình cũng có thể nhìn thấy cái Duomo đấy. Xong rồi mình cũng đi qua rất là nhiều ngóc ngách khác nhau và mình cũng hình dung được hơn về cái khu này mà mình ở rồi. Nhưng mà mình kiểu đi đến đâu mình cũng thấy mọi người đi với những người mà kiểu mọi người không có ai, ít người đi một mình ấy. Xong rồi mình cũng cảm thấy hơi có một chút gì đấy. Tại vì là cái cảnh trước mặt mình quá là đẹp. Thế nên mình cảm thấy, tất nhiên là vừa cảm thấy xúc động lại vừa cảm thấy là
hơi ích kỷ khi mà ngắm cái cảnh đẹp này của mình. Không biết nữa. Nhưng lúc ấy mình cũng chỉ nghĩ là mình ước gì mình có thể được nhìn cái khung cảnh này cùng với những người mình yêu thương, chứ không phải là một mình. Hình như là tại uống rượu nên mình nghĩ linh tinh đấy. Chứ rồi mình đâu có vậy đâu. Mặc dù là cũng đi solo trip nhiều rồi, nhưng mà thật ra là mình không phải là mình không thích solo trip, mình thích solo trip nha. Mình rất là thích cảm giác đi khám phá mọi nơi một mình. Thế nhưng mà gần đây thì mình mới lại cảm thấy là nếu mình có thể chia sẻ cái cảnh đẹp này với một người khác hoặc là nhiều người khác thì cũng rất vui mà. Sau rồi mình lại nghĩ là không sao hết, tại vì mình đang làm vlog nên mình có thể ghi lại cảnh đẹp và chia sẻ cho mọi người. Đấy cũng là một cách để chia sẻ, mặc dù nó không ở trong cái thời điểm đấy, nhưng mà một phần nào đấy thì mình vẫn không cô đơn. Nó linh tinh rồi. Xin mời Phong. Mình đã thành công dậy lúc 5:30 để xem bình minh rồi, nhưng mà ở ngoài kia có ai ý, nên mình cũng hơi ngại ra ngoài xem lén qua không cửa. Ê, đẹp lắm ý, hay là mình cứ ra nhở? Bằng một tí thôi bây giờ đã là 9 giờ rồi. Hello, mặc dù là sáng nay biết là ngủ hơi lố rồi, thế nhưng mà cái lợi của việc đi du lịch một mình là chẳng có ai giục mình hết. Thế là mình vẫn cứ thư thả ngồi get ready, xong rồi làm đủ thứ trên đời, xong rồi mới ra khỏi nhà. Trông giống Tam Mao không? Mình đã nghĩ ra là thêm tàn nhang. Xinh quá. Lip combo dạo này tôi mê. Được không ta? Xinh không, để còn mặc nào. Cảm thấy không giống mình lắm, cảm thấy giống không biết. Thêm phụ kiện vào trông xinh hẳn. So I'm gonna pick up some ingredients. Nắng quá nhưng mà vẫn đẹp. Oh my god luôn. Trời ơi, tôi có thể nhìn cái khung cảnh này mãi mãi. Đi thôi. Ồ, đây sẽ là gương fit check của mình mỗi ngày. Ok, được đó. Bây giờ nhỉ? Không biết đi đâu. Em ơi, nhìn hàng người xếp hàng vào Domo này. Rồi.
You need to make photo or you need something. No, I'm looking to buy Okay, my and also take Okay, video. okay. Xinh không? Có 3 ơ thôi. €5, yeah? Yeah, Where you from? I'm from Vietnam. Vietnam. Yeah. How you say hello in Vietnam? Xin chào. Xin chào. Yeah. Okay, Chào, similar. it's like chào. Ciao here. Yeah, yeah. Xin chào. Thank you very Thank much. you. Have a nice And day. thank you. How you say thank you? Cảm ơn. Gabon. Yes. Gabon. Cảm ơn. Thank you. Ôi vẫn đang xây dựng mọi người ạ. Chưa cả hoàn thiện cô. Nhiệm vụ bây giờ mình phải nhờ ai đấy chụp ảnh cho mình. Mình sẽ nhờ người châu Á. Đúng rồi. Đây view chụp ảnh đây. Hi. Would you mind taking a photo for me? Oh, yes, of Oh, course. okay. Thank you. Where should I? Couldn't just print it. Okay. Yes. Maybe I stand here. Okay. Ôi bạn ấy hy sinh quá. Okay. Thank you so much. Would you like me to take photo for you? Oh, yes, thank you. Oh, pretty. 3, 2, 1. Thành công rồi. Mình cảm giác là chỉ cần là đi quanh cái khu trung tâm này thôi cũng có thể mất 1-2 ngày ấy. Tại vì mình cứ đi một lúc rồi mình lại quay. Nhưng mà thực sự là nó rất đẹp, góc cách nào cũng đẹp. Chết ngày 1. Bây giờ mình sẽ đi đến quán cái gì nhỉ? Nó là một món rất là đặc biệt ở Florence là gelato kết hợp với cả espresso. Đúng là hai cái thứ mà mình thích ấy, cà phê và kem. Nên là mình sẽ nhất định phải thử cái này. Với cả em Trang gọi là siêu ngon luôn nên là mình cũng rất là hào hứng. Lần trước Trang cũng đi Florence rồi và Trang bảo là ngày nào cũng phải làm một cốc để mình thấy là độ ngon của nó ngon thế nào. Tới rồi này. Vivoli là một quán bán avocado rất là nổi tiếng ở Florence. Avocado thì là cái món mà là sự kết hợp của espresso và gelato ấy, tức là cà phê và kem. Mình có tìm hiểu được là Vivoli thì có từ năm 1930 và cũng là một trong những hàng gelato mà lâu đời nhất Florence, được truyền qua tận 3 thế hệ lận. Và ở đây thì người ta sẽ dùng gelato không có chất bảo quản, cũng không có tủ trữ đông nên là người ta sẽ làm tươi mỗi ngày ấy. Mình được xem người ta làm avocado thì thấy cũng khá là đơn giản, chỉ là phết gelato vào thành cốc xong rồi để cà phê chảy vào giữa là xong. Thì ra là cái này không phải người ta mang cho mình mà là mình tự để đây xong rồi mình thích làm gì thì làm cái này. Mặc dù nghe thành phần có vẻ đơn giản như thế nhưng mà cái sự kết hợp này thực sự nó rất là hợp lý. Cảm giác nó không phải là cái sự ngon mà khiến cho mình phải wow, mà nó kiểu nó cuốn ấy. Ê ngon lắm, thì mai mình ăn tiếp. Bên kia mọi người xếp hàng siêu dài nhưng mà mình không biết là hàng này có khác gì nhau không nữa. Và đây, cho nên là mai mình sẽ đi thử lại. Khi mình đã xong thì mọi người đang xếp hàng siêu dài. Mình vừa nói chuyện với một chị thì chị ấy bảo là cái chỗ này, cái chỗ mọi người đang xếp hàng siêu dài này thì là chỉ để mua cái avocado đấy thôi. Và mọi người phải nhất định phải vào đây thì mới có thể mua được avocado. Còn cái chỗ mà mình vừa đứng xếp hàng ấy thì chỉ là bán những thứ còn lại kiểu cà phê bình thường này, gelato này. Đấy, hôm qua chị đấy đến thì là nó cũng là như thế. Tức là mình phải sang chỗ cái xếp hàng dài này để mình lấy cái vé để mình có thể sang bên kia mình mua avocado được. Thế nhưng mà hôm nay thì mình cứ đi vào mình order thôi. Xong rồi chị ấy còn bảo là thật ra cái món này mình có thể tự làm được ở nhà, chỉ cần cho espresso với cả ice cream, gelato vào thôi. Thế là nó thành món này. Thôi nó cũng ngon nhưng mà nó chỉ thế thôi, nó chỉ là cà phê và kem thôi.
Địa điểm tiếp theo, tự dưng thấy không khác gì một cái food tour. Nhưng mà mình cũng muốn là khám phá ẩm thực nước Ý, tại vì mình cũng rất là thích đồ ăn Ý. Thì tiếp theo sẽ là bữa trưa và mình sẽ ăn sandwich. Sandwich ở Ý thì cũng phổ biến như là bánh mì ở Việt Nam ấy. Ý là về độ phổ biến, còn về độ ngon thì hề. Chiếc sandwich đã hủy hoại chiếc váy của tôi. Mẹ ơi, sao là bận váy rồi. Biết ngay mà, mỗi lần nào mặc đồ trắng. Bình thường mặc đồ màu không sao, nhưng mà chỉ khi nào mặc đồ trắng là kiểu gì cũng sẽ là bận. Mặn lắm. Càng ngày tất cả những gì mình cảm nhận được là bị mặn. Sao mình cứ ăn xong cái nào là cái hàng ở chỗ đấy nó cũng dài dằng dặc không ạ? Ăn xong thì mình đi dạo loanh quanh ngắm nghía phố phường thôi chứ cũng không có lịch trình gì cụ thể. Nếu mọi người chưa biết thì Florence ngày xưa đã từng là thủ đô của nước Ý trong một thời gian. Với cả nó không phải tên là Florence đâu, mà trong tiếng Ý nó tên là Firenze. Hình như thế, mình không biết đọc. Ở Florence thì sẽ nổi hơn những cái nước khác là về rượu này, đồ da với cả trang sức vàng bạc. Lúc nãy thì mình có bị rớt sốt bánh mì ra váy, cho nên là mình đang trên đường đi mua quần áo mới đây. Trông bẩn hơn là mình nghĩ. Đúng không ta? Đây, không biết tại sao mình lại mua nữa. Bây giờ là 12. Xem mấy giờ rồi đã. 12 rưỡi rồi. Và mình sẽ đi về nhà nghỉ ngơi một tí. Chắc là đến tầm 1 rưỡi đi. Xong rồi sau đấy thì mình sẽ đi tiếp tục lịch trình của buổi chiều. Tại vì là mình không thể ở ngoài quá lâu được, mình bị cạn năng lượng ý. Mặc dù mình không làm gì hết, nhưng mà hôm nay cũng đâu mình có làm mà. Ý là mặc dù mình không phải hoạt động gì mạnh, mình chỉ chill chill thôi, nhưng mà mình vẫn có uầy. Ê, sao mấy cái tượng ở đây trông trần trụi vậy. Nhưng mọi người bông ở đây rất nhiều. Thật ra là mình cũng đang định về rồi, thế nhưng mà đi đến đây tự dưng nhìn thấy cũng khá là hay ho, với cả thấy đông người xem ý, nên là mình cũng ở lại hóng xem là có cái gì. Chỗ này thì là một cái quảng trường mà có rất là nhiều bức tượng từ thời Trung Cổ với Phục Hưng. Và đặc biệt là có một bức tượng của David. David thì là một cái biểu tượng của Florence. Thế nhưng mà cái này chỉ là bức tượng bản sao thôi, còn bản gốc thì người ta đã trưng bày ở một chỗ khác rồi. Xong rồi có một cái chỗ bên trong này, nó là mình tìm hiểu được thì mình biết là nó là tòa thị chính cổ nổi tiếng của Florence. Đầu tiên mình không định vào đâu, nhưng mà khi mà bước vào ý, cảm giác giống như là bước vào một thế giới thu nhỏ rất là khác của Florence. Tại vì trái ngược với bên ngoài là đang rất là xô bồ và đông người, thì trong này yên tĩnh. Và từng bước đi thì đều như là nghe được vọng lại tiếng nói của các công tước và nghệ sĩ thời xưa. Nhìn lên trên trần thì mình sẽ thấy được rất là nhiều nét vẽ và cột đá tinh xảo. Có một bức tượng thiên thần ở chính giữa nữa, và thực sự là ai cũng dừng chân lại để chụp một tấm, tại vì nó rất là đậm chất Florence. Bắt đầu đông rồi, đi về nhà thôi. Tầm này thì cũng là giữa trưa rồi và trời rất là nóng. Thế cho nên là không gì tuyệt hơn là được ăn gelato của nước Ý tại nước Ý. Mình sẽ được đây làm người mẫu ăn kem quảng cáo cho cửa hàng.
không làm được gì nhưng mà mình làm được gần hết tất cả mọi thứ rồi. À, ý là cũng thử được một số thứ mà mình đã muốn thử. Bây giờ thì thở thôi. Wow, góc quay siêu đẳng cấp. Mình bảo là mình về nhà mình để mình thở nhưng mà mình vẫn có deadline nên mình vừa mới xong giải quyết công việc một chút thôi, cũng không có gì to tát lắm. Và mình đã thay bộ quần áo mới mua ở một hãng nọ. Tại vì mình không mang đủ quần áo, mình chỉ mang mình mang đủ quần áo chứ mình không mang thừa quần áo để có thể mặc cho tất cả các ngày, nên là phải đi mua một chiếc outfit. Mình bị gọi là gì nhỉ, chấp niệm với màu vàng. Nói chung là chuyến đi nào của mình cũng phải có màu vàng hết, nếu không mình sẽ cảm thấy là nó không được tưng bừng rực rỡ. Ê, tụi con đeo khăn này cũng xinh quá ta. Ngoài ra thì còn có thể đeo được kiểu này xinh hơn ha. Ê, vòng đằng sau đầu xong rồi vòng thắt vào cổ cũng được mà. Chả hiểu sao tự dưng đến đoạn này cảm giác như là một ngày mới ấy. Sức mạnh của sự thay quần áo mới là thành một ngày mới luôn. Giờ mới biết là mình ở con phố toàn hàng hiệu. Longchamp. Hãng này không biết. Nhưng mà ở kia là Miu Miu. Thật ra là đi xong cái buổi sáng thì mình cũng kiểu là có được cái cảm nhận đầu về Florence rồi. Và đến chiều nay thì mình cũng chỉ đi ghi nốt mấy cái chỗ mà mình đã lưu ở trong Google Maps mà mình muốn đi thôi. Thứ nhất là một chiếc thư viện siêu đẹp. Trời ơi, mọi người sẽ thấy ngay bây giờ đây. 3, 2, 1 bắt đầu. Rồi, đây mới là lối vào. Hôm nay sẽ có phim. Không biết là phim gì luôn. Trời ơi, nếu mà có top những địa điểm mình thích nhất ở Florence thì chắc chắn nơi này sẽ nằm trong top đấy và ở vị trí cao. Mặc dù là mình đã xem cái chỗ này ở trên mạng rồi, thế nhưng mà đến tận nơi mình vẫn sốc tại vì nó quá đẹp. Đây thì như kiểu là một thư viện kiêm rạp phim và nằm ngay giữa trung tâm của Florence. Trước đây thì cái này là rạp hát Odeon huyền thoại và đã tồn tại từ những năm 1920 rồi. Và điều hay ho nhất ở chỗ này là không chỉ là một thư viện có đủ bán sách, chỗ đọc sách rồi thì chỗ làm việc cho mọi người, mà nó còn chiếu cả phim trên một chiếc màn chiếu to khổng lồ ở giữa nữa. Thế nhưng mà đáng lẽ mình nên siêu phân vân không biết là mình có nên đi mua sách không. Tại vì ở đây không có sách tiếng Anh ấy mọi người ạ, chỉ toàn sách tiếng Ý thôi. Nên là nếu mà mọi người muốn đây, nghĩ là nên mang sách từ nhà đi. Kể cả phim ở đây thì cũng không phụ đề và cái tiếng thì nó siêu bé, kiểu vì tại vì thư viện mà gọi là rạp phim nên tiếng nó chỉ cần thì thầm thôi. Nhưng mà bù lại thì ở đây siêu đẹp luôn. Thật sự là sống 25, 26 năm cuộc đời mình cũng mãn nguyện rồi. Mãn nguyện. Ghế ở đây rất là thoải mái luôn. Ghế kiểu ghế tổng giám đốc. Mặc dù là không mang gì để có cớ ngồi lại thật lâu làm việc hoặc là làm gì đấy, thế nhưng mà mình vẫn đã ngồi lại thật lâu. Mình ngồi tầm 2 tiếng chỉ có ngồi thôi và ngắm nhìn tất cả mọi thứ, ngắm nhìn từng chi tiết nhỏ, từng khung cửa kính. Cũng chưa mãn nguyện lắm đâu, mình còn định là ngày cuối cùng sẽ quay lại nhưng mà vẫn chưa có cơ hội quay lại được, cho nên là đây vẫn là một cái sự tiếc nuối của mình trong chuyến đi này. Xinh quá trời. Và địa điểm thứ hai mà mình muốn đến cũng là một nơi được coi như là biểu tượng của Florence.
và cũng là một nơi kiểu địa điểm du lịch luôn. Ngày hôm nay như kiểu là ngày tổng hợp các địa điểm du lịch ý. Đến chỗ cái cầu rồi. Oh my god. Oh my god. Ê, mình phải đi xuống dưới nữa thì mới nhìn được cái đống này. Mình từng đọc ở đâu đấy là nếu đến Florence mà chưa đi Ponte Vecchio, mình không biết có đọc đúng không, thì coi như là chưa thực sự thấy linh hồn của thành phố này. Đây là cây cầu đá cổ nhất Florence bắc qua sông Arno từ thế kỷ 14. Ở trên cầu thì có những cái dãy nhà bé xíu và có ban công nhô ra sông nhìn rất là dễ thương, nhiều màu sắc. Mình chỉ ở rìa thôi. Mình còn được nghe mọi người bảo là ngắm hoàng hôn ở trên cầu này rất là đẹp nữa. Thế nhưng mà mình đã có một góc ngắm hoàng hôn của riêng mình, đó chính là trên tầng thượng nhà mình rồi. Và hoàng hôn thì cũng phải 4 tiếng nữa cơ, nên là mình chỉ ghé qua đây chơi một xíu thôi. Vừa nhờ một bạn người Nhật chụp ảnh, xong rồi lúc hỏi là mình người nước nào, mình bảo là Việt Nam, bạn không hiểu. Xong mình bảo là Việt Nam thì bạn lại hiểu. Yay, có ảnh xinh rồi. Ê, tự dưng bắt gặp, mình đã định đến chỗ này ý. Mọi người có biết cái chỗ mà có một khung cửa xong rồi người ta sẽ lấy rượu ở đấy không? Kiểu người ta chỉ giao dịch cái ly rượu đấy qua một khung cửa sổ bé xíu đấy. Thì bây giờ mình sẽ đi đến chỗ đấy. Mình đã đến đấy rồi nhưng mà tự dưng thấy sao ấy, không mình cũng không có cảm giác gì nó cả, mình không phải là thực sự muốn. Nên mình sẽ đi mua trà sữa đây, mình muốn trà sữa không? Đông vãi chưởng. Nhưng mà xinh nha. Rồi chỉ vì cái sự lưỡng lự mà Machi đóng cửa trong vòng nửa tiếng nữa, mà thời gian đi đến đấy là 23 phút, không biết là mình có đi kịp không ý. Hay là sắp tới rồi. Cố lên. Không đợi đèn xanh à? Tự dưng thoáng quá không quen. Ê, kiếp nạn quá. Mình phải đi xuống hầm. Đây rồi. Sorry, do you still open? Yeah. Okay. Vui quá tụi mình đang định đến đây để mua đồ ăn về nấu. Thế nhưng mà đố biết đối diện đây là cái gì? Quán phở. Mà phở chỉ có 13 ơ thôi. Ê, phở rẻ cực.
Suy nghĩ quá, suy nghĩ quá. Sao rồi? Bữa tối trông siêu buồn. 잘 먹겠습니다. A bằng 9. Cái này có 9 không nữa? Zoom các bạn. Ê, đăn mất rồi, không phải medium rare. Ngon. I brought wine. Oh, Oh wow, that sounds good. What do you have? Steak? steak, but just steak, nothing else. Want some wine? Oh, sure. Do you have a glass? Yes. Be happy to share. I'm not going out anymore. I'm done. Of course. I was about to go out to buy something to drink because I forgot. No, you know the host said you should get a bottle of wine because it's cheaper. I'm like, okay. So here we go. Here, cheers. Cheers. I'm Tracy. I'm Queen. Quinn? Yes. Nice to meet you, Nice honey. to meet you too. So where do you get the steak from? Oh, she was bought from the supermarket. Oh, did you? Oh, is that is Oh, your yeah, apartment here? Yeah, yeah. Oh, you can visit. It's perfect. Yeah. Wow, this is. I would do this in a minute. I Yeah. was looking in the store like. The moment I saw this apartment, I booked it right away. This is an amazing spot. Yes, I agree. I've never traveled by myself before like this. Oh, I travel alone a lot. You do. Yeah, I do. I actually enjoy it. What do you do for a living? Oh, I'm actually a content creator. Like I make videos. Oh, that's So, I'm recording right now. If you Oh. don't mind. no problem. Oh, you want to say hi? Hi. Oh, shit, I'm so it's sorry. okay. I haven't showered. It's okay. Hi, I'm Tracy from Napa Valley, Ah, and I'm serving Italian wine to her. it So was there's so that. nice. Cheers, honey. Cheers again. How many followers do you have? On YouTube is more than 200k. 200,000? Yeah. Holy fuck! Jesus Christ! Oh, look at me, Oh my I'm like god, a famous I person. love your reaction. That's crazy! You know, it's funny because I'm a graphic designer. Oh yeah, I heard. Yeah. That's so cool. You're just so cool. I'm glad somebody To be thinks honest. so. So here. So she shot this, so I did the Aw, whole, it's so cute. Oh, you design all of them? all of it, yeah. So the camera. Oh, this side. actually seeing it. It's very rare that I actually see Oh. I was about to hit like and then I realized it's yours. well, thank you. Oh my god, inside too. Yeah, I know. Isn't that cool? Oh, can I show it to you? Of course. Oh my god, look I at have this. segregated accounts. It's her work. And then once you open the box, you have this really cool. Yeah, I did a whole slip sheet and everything. I got to do everything I could dream of. No one ever lets me do everything I want to dream of. Oh, that's like the dream of Of a designer. Yeah, yeah. Because they said I yes to understand. everything, Yeah, right? yeah. Everyone always says no, it's too Yeah. expensive. They're like, Yeah. oh, I got money. I got that. Right? It's amazing, right? But I want to come to everywhere. I'm open to everywhere. Just because of a chair.
Same guy over and over again. First you're like, oh, it's so beautiful. Cheers. Oh my god, bây giờ mình vẫn còn cảm giác thực ra mình cũng đang hơi say một chút, nhưng mà mình vừa gặp một cô. She's like the coolest person I've ever met. No, I ever talked to. Ngầu vãi. Mình vừa mới nói chuyện với cô Tracy trong vòng hơn 1 tiếng đồng hồ. Có những đoạn nói chuyện với nhau mà mình nó chạm đến mình đến mức mà mình tí khóc ấy, nhưng mà mình phải kiềm lại. Không thể hèn được, không thể khóc được. Nhưng mà mình cảm thấy rất là may mắn ý, tại vì mình có thể ở đây, ở Florence, và gặp những người rất là đáng yêu như thế. Mình cảm giác cô ấy vừa là một người lắng nghe giỏi mà cũng là một người kể chuyện giỏi. Đưa ra lời khuyên giỏi nữa. Thật ra dạo gần đây thì mình cũng có khá là nhiều chuyện bận tâm ý. Mình cảm giác là tâm mình nó không tịnh cho lắm, tại vì mình hơi bị suy nghĩ nhiều thứ. Thế nhưng mà nói chuyện với cô Tracy xong thì mình lại thấy là những cái vấn đề của mình ý, những cái vấn đề mà mình gặp phải trong cuộc đời này nó chỉ như là một hạt cát thôi, nó chả là gì hết. Mình không biết nữa thì mình có cảm giác là mình đang tâm sự với phiên bản 50 tuổi của mình ý. Thật sự luôn. Mình không biết là chuyện gì sẽ xảy ra trong tương lai nữa. Mình không biết là tương lai có cái gì mà mình cũng không muốn biết. Mình quyết định là mình sẽ tập trung vào hiện tại thôi. Mình sẽ cố gắng là tận hưởng hiện tại một cách trọn vẹn nhất có thể. Just in time. Trang ơi, tự cảm thấy vali của Trang chuyến này khổ quá, bị vác đi khắp nơi.